Hôm nay công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ nhập khẩu về Việt Nam bộ cổ hút động cơ cho dòng xe Mini, phiên bản Mini Clubman phiên bản 2008. Bộ cổ hút được công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ nhập khẩu trực tiếp từ Đức và được sản xuất tại Pháp theo tiêu chuẩn của Mini. Sản xuất tại Pháp. Đây là cổ hút, bao gồm phần ron cổ hút và phần ron hổng ga. Quý khách hàng có nhu cầu về các sản phẩm phụ tùng cho các dòng xe Mini Cooper cũng như các dòng xe nhập Mỹ và các dòng xe nhập châu Âu, vui lòng liên lạc công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ. Chúng tôi đã được tư vấn về giá cả cũng như các giải pháp về phụ tùng với giá cả và chất lượng tốt nhất.